Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Chúng ta sẽ cùng nhau bước vào thế giới võ hiệp kỳ ảo của Kim Dung, nơi những màn võ thuật đỉnh cao và những câu chuyện tình lãng mạn luôn đan xen nhau. Nhưng khoan đã, hôm nay chúng ta không bàn về các đại hiệp như Quách Tĩnh, Dương Quá hay Trương Vô Kỵ đâu nhé. Thay vào đó, chúng ta sẽ tập trung vào một chủ đề thú vị hơn rất nhiều, top 10 mỹ nhân có võ công mạnh nhất trong truyện Kim Dung. Được rồi, có ai từng nghĩ rằng các mỹ nhân chỉ biết đứng nhìn, vỗ tay hô to cố lên và chờ các anh hùng giải cứu không? Sai rồi, trong thế giới của Kim Dung, không ít những nữ nhân không chỉ đẹp mà còn sở hữu võ công xuất quỷ nhập thần. Họ có thể vừa đánh bại kẻ thù vừa thả dáng xinh đẹp trong gió, khiến bao người phải ngước nhìn. Và tất nhiên, mọi sự so sánh đều là khập khiễng khi các nhân vật đến từ các tác phẩm khác nhau, chưa từng đọ tài với nhau nên bảng xếp hạng chỉ mang tính chất tham khảo. Chúng tôi không có ý tưởng kích đua hay bất kỳ ý gì khác. Vậy, bây giờ các bạn đã sẵn sàng để khám phá xem những nữ thần nào sẽ lọt vào bảng xếp hạng này chưa? Đảm bảo là các bạn sẽ bất ngờ đấy. Cùng bắt đầu hành trình tìm hiểu về những hoa hậu võ lâm thôi nào. Top 10, Nhậm Doanh Doanh, Thánh cô Nhật Nguyệt Thần Giáo. Nhậm Doanh Doanh, nữ chính, ngon lành, của Tiếu Ngạo Giang Hồ, tuy sở hữu địa vị cao chót vót trong giang hồ, nhưng võ công của nàng lại là chủ đề gây ra không ít tranh cãi. Là thánh cô của Nhật Nguyệt Thần Giáo, Doanh Doanh nổi bật với vẻ ngoài yếu đuối, dịu dàng như sương mai, nhưng đừng để vẻ ngoài đánh lừa, võ công của nàng chẳng hề xoàng chút nào. Tuy nhiên, khi so sánh với các đại cao thủ như Nhậm Ngã Hành, Hướng Vấn Thiên hay Lệnh Hồ Sung, võ công của nàng vẫn lép vế đôi chút. Những lần giao chiến của Doanh Doanh với các cao thủ như Phương Sinh Đại Sư hay Nhạc Bất Quần, sau khi ông luyện thành Tịch Tà Kiếm Pháp, đều cho thấy nàng hơi bị yếu thế. Nhưng điều này có gì mà lạ, những đối thủ của nàng đều thuộc hàng top đầu trong giang hồ cơ mà. Đặc biệt, khi đối đầu với Phương Sinh, Nhậm Doanh Doanh có thể lấy một địch 4 khi Phương Sinh không dùng binh khí, nhưng chỉ cần Phương Sinh rút binh khí ra, nàng lập tức bị lép vế ngay. Thế nhưng, không thể phủ nhận rằng Nhậm Doanh Doanh vẫn là một cao thủ đáng gờm. Còn nhớ lần nàng cứu Lệnh Hồ Sung khỏi tình thế nguy nan, đối mặt với Giả Bố, một trưởng lão cứng cựa của Nhật Nguyệt Thần Giáo. Nàng đã sử dụng song kiếm để đối đầu với phán quan bút của Giả Bố, chứng tỏ sự linh hoạt và khéo léo trong võ công. Điều này cho thấy rằng, dù võ công của nàng chưa thể so bì với các đại cao thủ, nhưng trong giang hồ, Nhậm Doanh Doanh vẫn trụ vững và thậm chí vượt qua không ít trưởng môn của các phái lớn. Tóm lại, dù không phải là người đứng đầu võ lâm, Nhậm Doanh Doanh vẫn xứng đáng với danh hiệu thánh cô. Võ công của nàng, dù chưa đạt tới đỉnh cao, nhưng cũng đủ giúp nàng lấy số trong thế giới giang hồ đầy bão tố của Tiếu Ngạo Giang Hồ, đặc biệt khi nàng mới chỉ 16 tuổi. Không biết sau này, qua những năm tháng ẩn cư ở Tây Hồ Sơn Trang, cùng Lệnh Hồ Sung cầm tiêu hợp tấu, có khi nào nàng lại luyện ra môn võ công nào dùng cầm tương tự như Lục Chỉ Cầm Ma không nhỉ? Top 9, Chu Chỉ Nhược, mỹ nhân Nga Mi. Chu Chỉ Nhược ai nghe đến tên cũng phải nể, không chỉ nổi bật với nhan sắc diễm lệ, mà còn là một nữ cường nhân, đáng gờm trong giang hồ. Nàng xuất hiện trong tiểu thuyết ỷ Thiên Đồ Long Ký của Kim Dung với một bộ võ công thượng thừa. Ban đầu, nàng chỉ là một cô gái hiền lành, nhu mì, nhưng trời xui đất khiến thế nào, Chu Chỉ Nhược lại trở thành trưởng môn phái Nga Mi. Rồi, vô tình, tiếp thu luôn cả bộ tuyệt học của phái này. Từ Nga Mi Cửu Dương Công, Nga Mi Kiếm Pháp cho đến Kim Đỉnh Miên Trưởng tất cả đều thuộc về nàng. Đặc biệt hơn, nhờ vũ khí tối thượng là ỷ Thiên Kiếm và Đồ Long Đao, Chu Chỉ Nhược đã luyện thành Cửu Âm Chân Kinh, tuyệt học mà không ít người trong giang hồ khao khát. Nhưng đừng nghĩ rằng chỉ vậy là đủ để khẳng định tên tuổi của nàng. Chu Chỉ Nhược còn là cao thủ của Cửu Âm Bạch Cốt Trảo, một môn võ công tà đạo nổi tiếng về độ hiểm độc và sức mạnh kinh hoàng. Khi đấu với quần hùng võ lâm trên núi Thiếu Thất, nàng đã dùng tuyệt kỹ này để áp chế cả đám anh hùng, và ngay cả khi tỷ đấu với Trương Vô Kỵ, nàng cũng không hề yếu thế chút nào, dù Trương Vô Kỵ có nhường chiêu đi nữa,
nhưng những đòn tấn công của nàng vẫn sắc bén đến mức khiến ai cũng phải rùng mình. Có thể nói, dù là mỹ nhân nhưng võ công của nàng không thua kém bất kỳ nam nhân nào trong giang hồ. Vậy là, từ một thiếu nữ yếu đuối, Chu Chỉ Nhược đã lột xác thành một nữ cường nhân quyền uy, mang trong mình những tuyệt kỹ võ học mà bất kỳ ai cũng phải kiêng dè. Võ công của nàng không chỉ là biểu hiện của tài năng, mà còn phản ánh sự thay đổi sâu sắc trong nội tâm từ một cô gái trong sáng. Nàng đã trở thành một nhân vật phức tạp và khó lường, khiến giang hồ ai nấy cũng phải dè chừng. Top 8, Hoàng Sam nữ tử, mỹ nhân bí ẩn trốn giang hồ. Trong thế giới võ hiệp đầy những anh hùng hào kiệt của Ỷ Thiên Đồ Long Ký, có một nhân vật xuất hiện như cơn gió thoảng qua, để lại bao nhiêu tò mò và thắc mắc cho người đọc. Đó chính là Hoàng Sam nữ tử, một cái tên đầy bí ẩn, vừa nghe đã thấy hoàng kim lấp lánh. Mặc dù chỉ xuất hiện thoáng qua trong 2 lần ngắn ngủi, nàng đã kịp khiến giang hồ phải đứng hình bởi võ công tuyệt đỉnh và sắc đẹp thoát tục. Ngay từ cái nhìn đầu tiên, Hoàng Sam nữ tử đã khiến người ta phải ngẩn ngơ với vẻ đẹp thanh tao, khí chất như tiên nữ hạ phàm. Thân hình thướt tha, cao gầy, tóc đen bóng mượt được vấn cao, không phấn son mà vẫn lộng lẫy tao nhã, cứ như bước ra từ trong bức tranh thủy mặc. Không chỉ đẹp, nàng còn thừa hưởng võ công uyên thâm của phái Cổ Mộ, với khinh công điêu luyện và khả năng sử dụng giải lụa điêu luyện đến mức khiến người ta không dám tới gần. Thân phận của nàng cũng bí ẩn như ánh vàng, nhưng qua một câu nói đầy ẩn ý, giang hồ rỉ tai nhau rằng Hoàng Sam nữ tử chính là hậu duệ của Dương Quá và Tiểu Long nữ, cặp đôi thần tiên quyến lữ đã tuyệt tích giang hồ. Không chỉ có vậy, nàng còn được cho là người đã luyện Cửu Âm Chân Kinh đến cảnh giới cao nhất, điều mà không phải ai cũng làm được. Sức mạnh của Hoàng Sam nữ tử được thể hiện rõ ràng khi nàng dễ dàng đánh bại Chu Chỉ Nhược, người đã tự hào vì luyện thành Cửu Âm Bạch Cốt Trảo và trở thành thiên hạ đệ nhất. Nhưng với Hoàng Sam nữ tử, Chu Chỉ Nhược chỉ là con mồi bé nhỏ. Chỉ cần vài chiêu Cửu Âm Chân Kinh, Hoàng Sam nữ tử đã khiến Chu Chỉ Nhược bại trận một cách không thể đẹp hơn. Và thế là, giang hồ lại được một phen đoán già đoán non về thân phận thật sự của Hoàng Sam nữ tử. Tên thật của nàng là gì? Vì sao nàng luôn mặc áo vàng? Và tại sao, dù võ công cao cường như thế, nàng lại không màng đến danh vọng mà lặng lẽ rời đi sau mỗi lần xuất hiện? Những câu hỏi đó vẫn mãi là bí ẩn. Chỉ biết rằng nàng họ Dương, và cha mẹ nàng có mối quan hệ thân thiết với bang chủ cái bang đời trước. Tóm lại, Hoàng Sam nữ tử chính là một nhân vật khiến giang hồ phải nghiêng ngả không chỉ vì võ công, mà còn vì vẻ đẹp và sự bí ẩn của nàng. Dù chỉ xuất hiện ngắn ngủi, nhưng nàng đã kịp ghi dấu ấn mạnh mẽ, để lại trong lòng người đọc một sự tò mò vô tận về một nữ tử giữa chốn giang hồ đầy bão tố. Top 7, Tiểu Long nữ, ngọc nữ của Cổ Mộ phái. Tiểu Long nữ, nàng tiên nữ giữa chốn giang hồ trong thần điêu hiệp lữ, không chỉ gây ấn tượng bởi vẻ đẹp thanh thoát, mà còn khiến ai nấy phải trầm trồ vì võ công thượng thừa. Dù nàng sống trong thế giới cách biệt, chẳng màng bụi trần, nhưng một khi nàng ra tay, cả giang hồ đều phải cúi đầu kính nể. Là truyền nhân đời thứ 3 của phái Cổ Mộ, Tiểu Long nữ không chỉ thừa hưởng bộ võ công tinh hoa từ sư tổ Lâm Triều Anh, mà còn luyện thành bí kíp tuyệt đỉnh Ngọc Nữ Tâm Kinh. Nghe thì có vẻ yêu kiều, nhưng chớ vội coi thường. Môn võ này yêu cầu sự kết hợp hoàn hảo giữa thể chất và tinh thần, và Tiểu Long nữ đã luyện đến mức cao nhất, khiến nàng trông trẻ mãi không già, cứ như ngọc nữ thật sự. Khinh công của nàng thì khỏi phải bàn. Từ nhỏ, Tiểu Long nữ đã ngủ trên dây thừng mà không phải ai cũng dám thử đâu nhé. Nhờ vậy, nàng nhẹ nhàng như cánh bướm, di chuyển như gió thoảng, khiến đối thủ chỉ biết hoa mắt chóng mặt mà chẳng làm được gì. Và khi song kiếm hợp bích cùng với Dương Quá, cặp đôi này trở thành một cơn ác mộng thực sự cho giang hồ. Tuyệt chiêu song kiếm hợp bích của họ từng đánh bại Kim Luân Pháp Vương đại cao thủ Mông Cổ, khiến cả võ lâm phải ngả mũ bái phục. Sự kết hợp này đòi hỏi không chỉ kỹ năng mà còn sự đồng điệu tâm hồn, và thật may mắn, Tiểu Long nữ và Dương Quá đã có tất cả. Chưa dừng lại ở đó, nhờ sự tập huấn của lão ngoan đồng Chu Bá Thông, Tiểu Long nữ còn lĩnh hội được song thủ hỗ bác môn võ công mà tay trái đánh một chiêu, tay phải đánh chiêu khác, khiến đối thủ rối như tơ vò. Thế là,
nàng không cần phải song kiếm hợp bích với Dương Quá nữa, mà tự mình thi triển Ngọc Nữ Tố Tâm kiếm pháp một cách uyển chuyển và hiệu quả. Đặc biệt, khi nàng vô tình học được Cửu Âm Chân Kinh bí kíp mà Vương Trùng Dương để lại trong Hoạt Tử Nhân Mộ, võ công của Tiểu Long Nữ đã bước lên một tầm cao mới. Nội công thâm hậu kết hợp với chiêu thức uyển chuyển khiến nàng trở thành một trong những cao thủ khó ai bì kịp trong giang hồ. Tóm lại, Tiểu Long Nữ, nàng Ngọc Nữ băng thanh ngọc khiết, không chỉ sở hữu vẻ đẹp làm say đắm lòng người mà còn nắm giữ võ công khiến cả giang hồ phải chào thua. Võ công của nàng vừa mềm mại như mây trời, lại vừa mạnh mẽ như dòng thác, quả thật là một bức tranh hoàn mỹ giữa chốn giang hồ đầy sóng gió. Top 6, Hoàng Dung, nữ bang chủ đầu tiên của cái bang. Hoàng Dung, nhân vật nữ chính, nổi đình nổi đám, trong Anh Hùng Xạ Điêu và cũng là nữ phụ không kém phần quan trọng trong Thần Điêu Đại Hiệp, là một trong những nhân vật được Kim Dung xây dựng vô cùng độc đáo. Là con gái của Đông Tà Hoàng Dược Sư, Hoàng Dung thừa hưởng trọn vẹn cả sắc đẹp lẫn trí thông minh của mẹ. Nhưng vì mồ côi mẹ từ nhỏ, nàng được cha nuôi nấng và truyền nghề cho, nên tính cách của nàng cũng cổ quái, chẳng kém gì Đông Tà thông minh, lém lỉnh, nhưng cũng thích làm mọi chuyện theo ý mình. Hoàng Dung không chỉ xinh đẹp mà còn sở hữu võ công thượng thừa, được tổng hợp từ hai đại cao thủ Đông Tà và Bắc Cái. Những môn võ mà nàng thường sử dụng trong suốt Anh Hùng Xạ Điêu đến Thần Điêu Đại Hiệp gồm có Đả Cẩu Bổng Pháp, Mãn Thiên Hoa Vũ, Lạc Anh Thần Kiếm Trưởng và Lan Hoa Phất Việt Thủ đều là những tuyệt kỹ không thể xem thường. Đặc biệt, nàng còn là nữ đồ đệ của Bắc Cái Hồng Thất Công, và cũng là bang chủ đời thứ 19 của cái bang, nữ bang chủ đầu tiên trong lịch sử của bang phái này. Nói về trí thông minh và sự uyên bác, Hoàng Dung quả thực là trùm cuối. Nàng không chỉ giúp Quách Tĩnh, người tình và sau này là chồng của mình, học võ công mà còn bảo vệ bản thân một cách xuất sắc trước những kẻ háo sắc như Âu Dương Khắc. Được biết đến với môn Đả Cẩu Bổng Pháp danh chấn giang hồ, Hoàng Dung còn thành thục các võ công mà cha nàng, Đông Tà và sư phụ Bắc Cái đã truyền thụ. Vũ khí mà Hoàng Dung thường dùng là cây đả cẩu bổng, bên cạnh đó nàng cũng rất sành sỏi với nga mi cương thích và kim châm, đủ để khiến kẻ thù phải e dè. Ngoài sự thông minh, Hoàng Dung còn am hiểu sâu rộng các bộ môn khoa học do cha mình dạy, giúp ích rất nhiều cho nàng trong những lần hành tẩu giang hồ. Thật không ngoa khi nói rằng, nhờ có Bắc Cái Hồng Thất Công tin tưởng, Hoàng Dung đã trở thành nữ bang chủ đầu tiên của cái bang, thay cho Quách Tĩnh, người vốn thật thà, chậm chạp nhưng lại quá nặng đô với trách nhiệm này. Tóm lại, Hoàng Dung là một nhân vật xuất sắc, hội tụ đủ cả tài sắc, trí tuệ và võ công, không chỉ là nữ bang chủ đầu tiên của cái bang mà còn là một trong những nhân vật nữ quyền lực nhất trong tiểu thuyết Kim Dung. Trên thực tế, trong Thần Điêu Hiệp Lữ, Hoàng Dung thường xuyên bị thương hoặc đang mang thai khi đối đầu với những kẻ địch hùng mạnh. Điều này khiến cho thực lực của Hoàng Dung không được phát huy. Hơn nữa, vì Hoàng Dung quá thông minh nên mọi người thường chỉ nhớ tới các màn đáp trả kẻ thù của nàng mà quên đi rằng võ công của nàng rất thâm hậu. Như vậy, xét về nội lực, cách sử dụng vũ khí thì Hoàng Dung đều mạnh hơn Tiểu Long Nữ. Top 5, Quách Tương, cao thủ hạng 2 nhưng trí tuệ hạng nhất. Quách Tương, con gái rượu của cặp đôi võ công đỉnh cao Quách Tĩnh và Hoàng Dung, lớn lên trong một gia đình mà võ học là chuyện cơm bữa. Từ nhỏ, nàng đã được dạy dỗ bởi những đại cao thủ mà giang hồ ai ai cũng ngưỡng mộ. Nhưng, ôi trời đất ơi, dù được hít thở không khí võ học mỗi ngày, Quách Tương lại không nổi bật như người ta hằng mong đợi. Võ công của nàng, nếu nói một cách tế nhị, thì chỉ đạt đến cấp bậc cao thủ hạng 2. Dù vậy, cũng còn ngon chán so với người thường đấy chứ. Tuy không phải là thiên tài võ học, Quách Tương lại sở hữu một vũ khí bí mật, sự hiểu biết và tinh tế trong võ thuật mà không phải ai cũng có. Bằng chứng rõ ràng nhất là cuộc tỉ thí với Vô Sắc Thiền Sư tại Thiếu Lâm Tự. Ông thiền sư này tự tin thách nàng dùng 10 chiêu để đánh bại mình. Và Quách Tương, chẳng cần phải dài dòng, bèn nhẹ nhàng phát hành 10 chiêu thức thuộc 10 môn phái khác nhau, khiến Vô Sắc Thiền Sư ngẩn ngơ đứng nhìn, chỉ biết lắc đầu cười trừ, không đoán nổi nàng là đệ tử của môn phái nào. Chuyện này chứng tỏ rằng Quách Tương không phải là kiểu cao thủ chỉ biết học thuộc lòng một môn võ, mà nàng linh hoạt biến tấu như một đầu bếp tài ba.
biết pha trộn mọi loại gia vị một cách tài tình. Không chỉ tài giỏi trong việc pha trộn chiêu thức, Quách Tương còn khiến người ta phải trầm trồ với vẻ đẹp huyền chuyển của mình. Khi nàng vung kiếm, người ta có cảm giác như đang thưởng thức một buổi biểu diễn nghệ thuật. Thanh kiếm trong tay nàng không chỉ là vũ khí, mà còn là công cụ để vẽ nên những đường kiếm tuyệt mỹ. Từ Lạc Anh kiếm pháp đến Ngọc Nữ kiếm pháp, mỗi chiêu thức của nàng như một màn múa trên sân khấu, khiến ngay cả Vô Sắc thiền sư cũng phải bật cười, không nén được mà thốt lên, đẹp quá, làm lại đi. Nhưng đừng tưởng Quách Tương chỉ có bề ngoài, nàng còn sở hữu một cái đầu thông minh. Võ công của nàng, dù không mạnh mẽ như Dương Quá hay Trương Tam Phong, nhưng nàng lại thấu hiểu rằng võ học không chỉ là chuyện thuộc lòng các chiêu thức, mà còn là sự linh hoạt và sáng tạo trong cách áp dụng chúng. Trình độ hiểu biết về võ thuật của Quách Tương có thể nói tương đương với Độc Cô Cầu Bại khi ngộ ra triết lý của kiếm thuật. Độc Cô Cầu Bại, trước tuổi 20, đã nổi danh ở phía Bắc với một thanh kiếm sắc bén. Chưa tới 30, ông chuyển sang dùng thanh Tử Vi nhuyễn kiếm và tìm kiếm cao thủ tỷ thí tại Trung Nguyên. Trước tuổi 40, ông đã đánh bại nhiều đại cao thủ chỉ với một thanh kiếm không lưỡi, bởi ông đã đạt tới cảnh giới không cần sự sắc bén của vũ khí hay chiêu thức để hạ gục đối thủ. Đến tuổi 40, Độc Cô Cầu Bại chỉ cần một cây gậy gỗ cũng có thể sử dụng như kiếm, đạt tới đỉnh cao của sự thấu hiểu về võ công. Đây là cảnh giới không kiếm, khi một cao thủ không còn bị bó buộc với việc dùng kiếm hay không để địch lại đối thủ. Quay lại với Quách Tương, nàng đã ngộ ra nguyên tắc này khi chỉ mới 18, 19 tuổi, trong lúc sử dụng đả cầu bổng pháp. Nếu những cao thủ từng học đả cầu bổng pháp chỉ sử dụng gậy khi ra chiêu, thì Quách Tương, dù chỉ là học lỏm, nhưng đã biết dùng kiếm chuyển chiêu, khiến Vô Sắc thiền sư, người đã tung hoành võ lâm bao năm, không thể đoán được đây là môn võ gì. Nhìn từ góc độ này, ta thấy sự giác ngộ với võ thuật của Quách Tương rất cao. Nàng còn từng nghe qua bản Cửu Dương Chân Kinh của Giác Viễn thiền sư và từ đó đã sở ngộ ra môn Cửu Dương Công cho phái Nga Mi sau này. Vậy nên, dù chỉ là một cao thủ hạng 2 trong Thần Điêu Đại Hiệp, Quách Tương vẫn có thể tạo ra phái Nga Mi một môn phái có tầm ảnh hưởng ngang ngửa võ đang, bởi nàng hiểu rằng trong võ học, trí tuệ và sự sáng tạo đôi khi còn quan trọng hơn cả sức mạnh. Vì vậy, dù trong Thần Điêu Đại Hiệp, võ công của nàng chỉ hạng 2, nhưng ai biết sau này võ công của nàng sẽ tiến bộ đến đâu. Nhìn vào việc nàng sáng lập phái Nga Mi thì đã rõ cả rồi. Top 4. Lý Thu Thủy, nữ hoàng võ lâm và những tuyệt kỹ kinh người. Nói về Lý Thu Thủy, một trong 3 đệ tử chân truyền của Tiêu Giao Tử, phải thừa nhận rằng, nàng không chỉ là một đại mỹ nhân, mà còn là một cao thủ võ lâm mà ít ai dám động đến. Võ công của nàng thuộc hàng thượng thừa, muốn tìm đối thủ cho ngang tầm e rằng cũng khó như tìm kim đáy bể. Được Tiêu Giao Tử truyền thụ cho bộ Tiểu Vô Tướng Công, một trong 3 tuyệt kỹ hàng đầu của ông. 2 tuyệt kỹ còn lại là Bát Hoang Lục Hợp Duy Ngã Độc Tôn Công của Thiên Sơn Đồng Mỗ và Bắc Minh Thần Công của Vô Nhai Tử. Lý Thu Thủy như hổ mọc thêm cánh. Tiểu Vô Tướng Công là tuyệt chiêu có thể mô phỏng võ công của bất kỳ đối thủ nào. Cũng nhờ tuyệt kỹ này mà nàng đã bao phen thoát hiểm trong những lần bị Thiên Sơn Đồng Mỗ chơi xấu. Nói đến đây, phải công nhận rằng, Tiểu Vô Tướng Công chẳng khác gì bảo bối của Lý Thu Thủy, giúp nàng giữ vững mạng sống và danh tiếng trên giang hồ. Nhưng đừng tưởng Lý Thu Thủy chỉ biết dựa vào Tiểu Vô Tướng Công thôi nhé. Nàng còn tinh thông vô số loại võ công khác, trong đó phải kể đến Bạch Hồng Chưởng Lực, tuyệt kỹ chưởng pháp độc môn. Khi nàng xuất chưởng, kình lực biến ảo đến mức khiến đối thủ không biết đường nào mà lần, muốn thoát thân thì khó hơn lên trời. Rồi lại thêm Hàn Tụ Phất Huyệt, một chiêu điểm huyệt cực kỳ lợi hại, chỉ cần vung tay áo nhẹ nhàng là có thể khiến đối thủ tê liệt, khí lực tụt dốc không phanh, ngã gục ngay tức khắc. Đó chưa phải là hết, Lý Thu Thủy còn một bí pháp thần kỳ khác mang tên truyền âm siêu hồn đại pháp. Tuyệt kỹ này có thể truyền âm thanh đi xa vạn dặm, thậm chí xuyên qua cả những tầng hầm băng dày cộp của Hoàng cung Tây Hạ. Bà từng dùng bí pháp này để làm rối loạn tâm trí Thiên Sơn Đồng Mỗ, khiến bà ta không tài nào luyện thành thần công được. Và còn nữa, Quy Tước Công, một kỳ thuật giả chết lợi hại, đủ sức qua mặt cả Thiên Sơn Đồng Mỗ, không biết bao lần đã cứu mạng Lý Thu Thủy trong gang tấc. Chưa hết, trong thời gian chung sống với Vô Nhai Tử, Lý Thu Thủy còn học lỏm thêm Bắc Minh Thần Công và Lăng Ba Vi Bộ.
Bắc Minh thần công có thể hút nội lực của người khác, nhưng vì phải phế bỏ hết võ công trước đó nên Lý Thu Thủy chưa dám động đến. Còn Lăng Ba Vi Bộ thì khỏi phải nói, bộ pháp này dựa trên 64 quẻ của kinh dịch, biến ảo đến mức chẳng ai có thể nắm bắt nổi. Chưa hết, người ta đồn rằng chính bà đã để lại bí kíp Bắc Minh thần công và Lăng Ba Vi Bộ dưới bức tượng ngọc trong hang động ở Vô Lượng Sơn, nhưng có đúng không thì chỉ có trời mới biết. Tóm lại, Lý Thu Thủy không chỉ là một nữ nhân đẹp như tiên dáng trần, mà còn là một võ lâm cao thủ với võ công thâm sâu khó lường, ai mà dám coi thường thì chỉ có nước hối hận không kịp. Tuy nhiên, Lý Thu Thủy còn dưới cơ một người khác, chính là sư tỷ của mình. Top 3, Thiên Sơn Đồng Lão, nữ ma đầu võ lâm trẻ mãi không già. Thiên Sơn Đồng Lão, một trong 3 đệ tử chân truyền của Tiêu Giao Tử, tổ sư Tiêu Giao phái, chính là nhân vật nữ có võ công đáng sợ bậc nhất trong giang hồ. Võ công của bà không chỉ thâm sâu khó lường, mà còn mang nét đặc trưng kỳ dị, nhờ luyện thành Bát Hoang Lục Hợp, Duy Ngã Độc Tôn Công, một trong những tuyệt kỹ tối thượng của Tiêu Giao phái. Bà giữ mãi hình dạng của một đứa trẻ, không bao giờ lớn lên. Công phu này không chỉ giúp bà trở thành tuyệt thế cao thủ, mà còn giữ được sự trẻ trung mãi mãi. Cứ mỗi 30 năm, bà phải tiến hành cải lão hoàn đồng một lần. Tuy tạm thời mất hết võ công trong thời gian này, nhưng khi hồi phục, nội công lại càng tăng tiến vượt bậc. Dù mang vẻ ngoài như một đứa trẻ, nhưng đừng để diện mạo ấy đánh lừa. Thiên Sơn Đồng Lão thực sự là một nữ ma đầu đáng gờm. Bà đã tự sáng tạo ra tuyệt kỹ sinh tử phù, một loại ám khí độc đáo khiến cả giang hồ phải kinh sợ. Sinh tử phù không làm từ gỗ hay kim loại như ám khí thông thường, mà là do nội lực của bà hóa thủy thành băng, phong ấn vào cơ thể địch nhân. Người chúng phải sinh tử phù sẽ bị hành hạ bởi cảm giác ngứa ngáy đến không thể chịu nổi. Không dùng thuốc giải đặc chế của Linh Thứ Cung thì chỉ có thể sống dở chết dở, muốn sống không được mà muốn chết cũng chẳng xong. Không chỉ dừng lại ở đó, Thiên Sơn Đồng Lão còn thông thạo Thiên Sơn Lục Dương Trưởng, một bộ trường pháp thuộc loại chí dương hiếm có trong thiên hạ, được xem là đối trọng duy nhất có thể hóa giải sinh tử phù. Thiên Sơn Lục Dương Trưởng bao gồm 6 thức, mỗi thức lại mang tên từ những danh tác cổ cầm và nhạc phổ của Trung Quốc, thể hiện sự tinh diệu và uyên thâm của Tiêu Giao phái. Bà cũng là bậc thầy của Thiên Sơn Chiết Mai Thủ, một tuyệt học vô cùng phức tạp, chứa đựng tất cả đạo lý võ học của Tiêu Giao phái. Chỉ với 6 lộ võ công này, bà có thể biến hóa vô tận, dung nạp mọi chiêu số võ công trong thiên hạ, tùy cơ ứng biến khiến đối thủ khó lòng đối phó. Ngoài ra, tuy không được chính thức truyền dạy Bắc Minh thần công như sư huynh Vô Nhai Tử, nhưng Thiên Sơn Đồng Lão lại biết khẩu quyết vận hành chân khí của Bắc Minh thần công, và sau này bà đã truyền lại cho Hư Trúc, một nhân vật có duyên gặp gỡ bà tại Linh Thứ Cung. Tóm lại, Thiên Sơn Đồng Lão là một trong những nhân vật võ công cao cường nhất trong chốn võ lâm, là một nữ ma đầu khiến cả giang hồ phải kính nể và khiếp sợ. Từ sinh tử phù cho đến Thiên Sơn Lục Dương Trưởng, tất cả đều thể hiện sự tinh thông và bá đạo của bà trong thế giới võ học. Với hơn 90 năm nội lực, bà không chỉ mạnh nhất trong số 3 đệ tử của Tiêu Giao Tử, mà còn được xem là nữ nhân mạnh nhất trong Thiên Long Bát Bộ. Top 2, Lâm Triều Anh, xuất thân bí ẩn và những tuyệt kỹ uyên thâm. Trong tác phẩm Anh hùng xạ điêu, khi nói chuyện với Quách Tĩnh, Khưu Sử Cơ từng nói, luận về võ công, người ấy còn cao hơn cả 4 đại tông sư lúc bấy giờ, còn với tổ sư Vương Trùng Dương cũng không biết ai thắng ai bại, nhưng là nữ nên không xuất đầu lộ diện, vì thế ít ai biết đến. 4 đại tông sư mà Khưu Sử Cơ muốn nói đấy chính là Đông Tả, Tây Độc, Nam Đế, Bắc Cái. Quả thật thời ấy đương kim thiên hạ sánh ngang được với Vương Trùng Dương chỉ có Lâm Triều Anh. Lâm Triều Anh, tổ sư sáng lập Cổ Mộ phái, không chỉ là một mỹ nhân tuyệt sắc mà còn là một bậc thầy võ công khiến giang hồ phải ngả mũ kính phục. Nếu nói đến những cao thủ thời bấy giờ, người ta chẳng thể nào bỏ qua bà, một người phụ nữ vừa tài giỏi lại vừa biết cách khiến thiên hạ phải đau đầu vì những chiêu thức kỳ diệu của mình. Lâm Triều Anh không chỉ sánh ngang với Vương Trùng Dương, đệ nhất cao thủ lúc bấy giờ, mà còn tự mình sáng tạo ra những tuyệt kỹ võ công khiến vị đạo sĩ danh tiếng ấy cũng phải bái phục. Nói đến Ngọc Nữ Tâm Kinh, phải công nhận rằng đây là tuyệt kỹ đỉnh cao mà Lâm Triều Anh dày công nghiên cứu, cốt để khắc chế hoàn toàn võ công của phái Toàn Chân.
Mỗi chiêu, mỗi thức trong Ngọc Nữ Tâm Kinh đều tinh vi, ảo diệu, khiến ngay cả Vương Trùng Dương, khi đối diện với những dòng chữ khắc trên vách đá của cổ mộ, cũng phải giật mình tái mặt. Ông, dù là thiên hạ đệ nhất, cũng phải bó tay, tự dọn ra khỏi cổ mộ mà dựng đạo quán bên cạnh, cam bái hạ phong trước tài trí của Lâm Triều Anh. Suốt 3 năm trời lăn lộn trong rừng sâu, Vương Trùng Dương vẫn không thể tìm ra cách hóa giải hoàn toàn Ngọc Nữ Tâm Kinh. Chỉ đến khi sở hữu Cửu Âm Chân Kinh, ông mới có thể tìm ra phương pháp, nhưng rồi lại tự thấy mình vẫn còn kém một bậc vì phải nhờ đến bảo bối của người khác. Không chỉ có Ngọc Nữ Tâm Kinh làm nên tên tuổi, Lâm Triều Anh còn sáng tạo ra 2 tuyệt chiêu ám khí uy mãnh là Ngọc Phong Kim Châm và Băng Phách Ngân Châm. Đây là những món đồ chơi không chỉ lợi hại mà còn vô cùng đau đầu cho bất kỳ ai dám đối đầu với bà. Đến cả Âu Dương Phong, Tây Độc nổi tiếng và Chu Bá Thông, lão ngoan đồng không ai địch nổi, cũng từng phải nếm mùi đau khổ vì 2 tuyệt chiêu này, chứng tỏ sức mạnh của Lâm Triều Anh thật sự không thể xem thường. Lâm Triều Anh, với tài năng võ học xuất thần nhập hóa và trí tuệ vượt trội, đã để lại dấu ấn sâu đậm trong lịch sử võ lâm. Dù bà không trực tiếp tham gia vào những trận chiến đẫm máu của giang hồ, nhưng những gì bà để lại, từ môn phái cổ mộ cho đến những tuyệt kỹ võ công đỉnh cao, đều khiến người đời sau phải ngả mũ kính chào. Một nữ nhân tài hoa mà bi kịch, yêu thương sâu đậm nhưng lại trở thành kẻ đối địch với người mình yêu thương nhất, thật khiến cho thiên hạ vừa cảm thán vừa tiếc nuối không nguôi. Top 1, A Thanh, nữ hiệp chăn dê và kiếm pháp, đỉnh của đỉnh. Nói đến A Thanh, người ta thường bất ngờ khi biết rằng cô gái chăn dê này lại là một đại cao thủ số 1 trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung. Khác với những vị kỳ tài giang hồ khác, A Thanh chỉ tinh thông duy nhất một môn võ công, nhưng môn võ ấy lại mạnh mẽ đến mức khiến cả thiên hạ phải ngả mũ kính chào. Kiếm pháp mà nàng sở hữu không ai khác chính là Việt nữ kiếm pháp, một kiếm thuật huyền thoại, có thể nói là đỉnh của đỉnh trong số các môn phái thời bấy giờ. Thật khó tin rằng A Thanh, xuất thân từ một thiếu nữ chăn dê bình dị, lại chưa từng biết đến võ công. Thế nhưng cuộc đời nàng đã thay đổi hoàn toàn sau khi gặp Bạch Lang, một con vượn trắng biết sử dụng gậy trúc. Hàng ngày, nàng và Bạch Lang giao đấu, từ những trận đùa giỡn ấy, A Thanh đã lĩnh hội được những chiêu thức kiếm pháp tinh diệu, từ đó sáng tạo nên Việt nữ kiếm pháp, môn võ công không có đối thủ. Có thể nói dù mới chỉ 16,17 tuổi, A Thanh đã đạt được trình độ của độc cô Cầu Bại lúc sau 40 tuổi. Chỉ cần một cây gậy trúc trong tay, A Thanh đã có thể đánh bại 3.000 binh sĩ một cách nhẹ nhàng, khiến toàn bộ binh khí của họ rơi xuống đất như lá mùa thu rụng. Những binh sĩ này, dù được huấn luyện kỹ lưỡng theo binh pháp Tôn Tử và sử dụng trọng kiếm nặng 25 kg, cũng không thể địch nổi A Thanh. Thực lực của nàng không chỉ dừng lại ở sức mạnh, mà còn ở sự kết hợp hoàn hảo giữa kỹ năng và tinh thần, biến mỗi động tác của nàng trở thành những tuyệt kỹ vô song. Điều này cũng chứng tỏ kiếm pháp của nàng đã đạt tới cảnh giới siêu phàm. Đặc biệt, trong một lần gặp phải 8 kiếm sĩ nước Ngô, những kẻ ngang ngược dám xúc phạm Phạm Lãi và thậm chí giết dê của nàng, A Thanh chỉ cần 4 động tác đã khiến 2 tên bị chọc mù mắt, còn 6 tên còn lại cũng lần lượt bị hạ gục không thương tiếc. Điều đáng kinh ngạc là, mặc dù không hề biết cách truyền dạy kiếm pháp của mình, nhưng chỉ qua những trận giao đấu với nàng, binh sĩ nước Việt đã phần nào bắt chước được chiêu thức của A Thanh, nhờ đó mà trở thành đội quân vô địch thiên hạ. A Thanh, với một chiêu kiếm pháp độc nhất vô nhị, đã vươn tới đỉnh cao của võ học, trở thành huyền thoại trong võ lâm. Kiếm thuật của nàng không chỉ vượt xa mọi giới hạn, mà còn khiến cho những đại cao thủ như độc cô Cầu Bại hay Kiều Phong cũng phải thán phục. Thật không ngoa khi nói rằng, A Thanh chính là cao thủ đỉnh của đỉnh trong thế giới kiếm hiệp của Kim Dung. Trên đây là ý kiến cá nhân về top 10 mỹ nhân có võ công mạnh nhất trong truyện Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Theo các bạn, có còn nhân vật nào chưa được nhắc đến hay không? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like, bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này.